Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina, ánh nắng đã trải dài trước căn nhà nhỏ. Khoảng sân quen thuộc vẫn còn đó. Tất cả đều là những thứ Sakina đã cố gắng giữ gìn suốt thời gian qua. Nhưng hôm nay, không khí dường như nặng hơn mọi ngày. Vừa bước vào, nhiếp ảnh gia đưa cho Sakina một tờ giấy. Anh nói, tờ giấy này do tòa án gửi đến. Cô chỉ còn 1 tháng được ở trong căn nhà này. Do Karim đã khiếu nại. 1 tháng có kịp xây được nhà không? Câu nói ấy như đặt lên vai Sakina thêm một tảng đá nặng. Sakina cầm tờ giấy trong tay. Có lẽ trong lòng cô đau lắm. Nhưng cô không để mình gục xuống. Cô chỉ nói, chúng ta buộc phải cố gắng thôi. Tôi phải gửi Hakan cho Ali vài ngày. Đó không phải là một lựa chọn dễ dàng. Sakina không muốn xa Hakan. Dù trong lòng có lo lắng. Dù biết sự xuất hiện của Hakan ở nhà Ali có thể khiến Parisa không vui. Sakina vẫn không còn lựa chọn nào khác. Cô tranh thủ nấu ăn từ sớm. Chuẩn bị mọi thứ trong nhà. Rồi định đưa Hakan đến nhà Ali. Bởi từ giây phút nhận tờ giấy ấy, Sakina hiểu rằng mình không còn được phép chậm trễ. Karim đang cố tình gây khó dễ cho cô. Có lẽ vì Sakina không làm theo những điều kiện vô lý của hắn, nên hắn muốn dùng mọi cách để ép cô rơi vào thế bị động. Karim là kiểu người để bụng. Khi không đạt được mục đích, hắn sẽ tiếp tục gây áp lực. Và lần này, áp lực ấy rơi thẳng vào mái nhà của Sakina. Một lúc sau, Sakina bế Hakan đến nhà Ali. Con đường hôm nay dường như dài hơn. Có lẽ vì trong lòng Sakina đang có quá nhiều điều phải nghĩ. Vừa bước vào sân, Sakina chào mọi người. Điều đầu tiên cô làm là hỏi thăm sức khỏe của bà Hilda. Bà Hilda nhìn Sakina rồi nói, tôi đã đi khám bác sĩ 4 lần rồi. Hiện tại tôi đã thấy khá hơn. Nghe bà nói vậy, Sakina cũng nhẹ lòng phần nào. Bởi trong những ngày qua, bà Hilda cũng không khỏe. Căn nhà Ali đã có quá nhiều chuyện xảy ra. Rồi những cuộc tranh cãi, những người bên ngoài đến gây rối. Dù vậy, Sakina vẫn thấy ấm lòng khi biết bà Hilda đã khá hơn. Ali đưa Sakina ra xem bể nước. Nhưng Sakina lúc ấy không thể vui trọn vẹn. Cô nhìn bể nước rồi nói với Ali, trước khi rời khỏi căn nhà cũ, tôi phải xây xong nhà mới. Tôi chỉ còn 1 tháng thôi. Câu nói của Sakina khiến không khí chậm lại. Ali hiểu điều đó khó đến mức nào. 1 tháng để xây nhà gần như là không tưởng, nhất là với hoàn cảnh của Sakina. Ali nói, chúng ta vào nhà đi. Vào nhà tôi nghĩ một lúc rồi đi. Nhưng Sakina lắc đầu. Cô đáp, cảm ơn, tôi phải đi rồi. Tôi phải đi sửa lại mảnh đất. Cô không muốn ở lại lâu. Không phải vì không quý Ali hay bà Hilda, mà vì thời gian của cô bây giờ đã quá ít. Đúng lúc ấy, Parisa nhìn thấy Sakina. Giọng cô khó chịu. Sao anh lại mở cửa? Sakina đến đây làm gì? Những lời ấy khiến bầu không khí trong sân trở nên nặng nề. Sakina không muốn tranh cãi. Cô cũng không muốn vì mình mà Ali và Parisa lại bất hòa. Nhưng Ali lập tức lên tiếng. Parisa, cô lại bắt đầu rồi đấy. Sakina, đừng để ý đến cách cư xử của Parisa. Cũng đừng bận tâm lời cô ấy nói. Chúng ta vào nhà đi. Ali có lẽ chỉ muốn xoa dịu Sakina. Muốn cô đừng vì thái độ của Parisa mà buồn thêm. Ali nói với Sakina. Sakina, cứ mặc kệ Parisa đi. Dù cô ấy nói gì, mắng thế nào cũng đừng để tâm. Lời cô ấy nói không có ác ý đâu. Dẫu vậy, Sakina vẫn không muốn bầu không khí thêm nặng nề. Vì vậy, Sakina chỉ giao Hakan lại cho Ali. Cô cẩn thận căn dặn vài điều. Sau đó, Sakina tranh thủ rời khỏi nhà Ali. Có lẽ trong cuộc đời Sakina, chưa bao giờ thời gian lại trở nên quý giá đến vậy. Nhưng dù khó khăn đến đâu, cô vẫn phải tiếp tục. Sau khi trở về đến nhà, Sakina đứng giữa khoảng sân,
nhìn về mảnh đất trước mặt. Ánh mắt cô nặng trĩu. Cô nói với nhiếp ảnh gia, có lẽ từ 1 tháng trước tôi đã muốn để Hakan ở cùng Ali. Câu nói ấy không phải trách móc, mà là một sự thật buồn. Từ lâu, Sakina đã nghĩ đến việc gửi Hakan cho cha ruột một thời gian để có thể tập trung xây nhà. Nhưng vì những mâu thuẫn trong nhà Ali, vì thái độ của Parisa, vì sợ làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người khác, cô cứ do dự mãi. Sakina tiếp tục nói với nhiếp ảnh gia, tôi sẽ không rời đi. Vì mảnh đất này đứng tên Karim. Tôi còn muốn khiếu nại tiếp, nhưng thẩm phán đã xử Karim thắng vì giấy tờ đất đã đăng ký trong hệ thống. Chừng nào mảnh đất này vẫn còn đứng tên Karim, tôi vẫn chưa muốn xây nhà trên mảnh đất bên cạnh. Đối với Sakina, đây không còn chỉ là chuyện một chỗ ở, mà là sự bất công mà cô đã phải chịu đựng quá lâu. Nhiếp ảnh gia khuyên cô nên tìm một mảnh đất khác. Anh nói rằng nếu Karim đã bán mảnh đất đó, hoặc nếu chưa bán, thì hắn cũng phải trả lại cho Sakina tiền đất như một phần tiền sính lễ. Nhưng Sakina lắc đầu. Cô nói, mảnh đất của Karim chưa đến 100 mét, thậm chí chưa tới 50 mét. Với tôi, nó chẳng có giá trị gì. Đất của Karim chỉ hợp để trồng rau hoặc nuôi cừu thôi. Nhiếp ảnh gia hỏi lại, cô nghĩ vì một mảnh đất nhỏ như vậy mà từ bỏ tiền sính lễ có đáng không? Sakina im lặng một lúc rồi đáp, đợi Karim bán mảnh đất ấy cho người khác, rồi tôi sẽ xây nhà lại. Trong lòng cô lúc này là một sự giằng xé. Nhưng dù thế nào, Sakina vẫn không muốn cúi đầu trước Karim. Và bây giờ, cô không muốn tiếp tục để Karim dùng đất đai, giấy tờ hay con cái để ép mình thêm nữa. Đúng lúc Sakina đang ở ngoài sân kiểm tra vườn rau, một chuyện bất ngờ xảy ra. Karim và Kode xuất hiện trước cổng. Vừa nhìn thấy hai người đi cùng nhau, Sakina lập tức sững lại. Rồi cô hỏi thẳng, Kode, sao cô lại đến cùng Karim? Tôi đã nói với cô từ trước rồi. Không khí lập tức căng lên. Karim vừa bước vào đã nói với Kode, đừng nói chuyện với Sakina. Sakina là người nguy hiểm. Kode, cô nên đứng về phía tôi, chứ không phải Sakina. Sakina lập tức quát, anh im đi. Tôi đã nói với cô rồi, Karim không nên đến nhà tôi. Kode vội lên tiếng, tôi không đến để cãi nhau. Chúng tôi chỉ muốn nói chuyện với cô. Nhưng Sakina không còn tin sự xuất hiện này là vô tình. Cô nhìn Kode, giọng đầy thất vọng. Kode, hôm qua tôi đã bảo cô trả lại lá thư đó cho Karim. Tôi không chấp nhận điều kiện của anh ta. Sao cô còn đưa Karim đến đây? Rồi Sakina quay sang Karim. Karim, ra ngoài đi. Tôi không muốn nói chuyện với anh. Nhưng Karim vẫn đứng đó. Và lần này, hắn đưa ra một điều kiện khác. Tôi sẽ sang tên toàn bộ mảnh đất cho cô. Nhưng điều kiện là cô phải sống cùng tôi và chăm sóc các con. Kode cố can ngăn. Bình tĩnh lại đi, Sakina. Tôi đang giúp cô thuyết phục Karim. Karim lúc này bắt đầu tức giận. Hắn quay sang phía nhiếp ảnh gia, lớn tiếng. Đừng quay nữa. Đừng chọc tôi tức. Có tin tôi đánh không? Nhưng Sakina không còn muốn nghe thêm. Cô nói dứt khoát. Cả hai người ra ngoài hết đi. Kode, tôi đã nói rồi. Tôi không chấp nhận điều kiện của Karim. Sao cô còn đưa Karim đến đây? Kode vẫn cố giữ cô lại. Sakina, đợi đã. Đừng cãi nhau. Chúng ta nói chuyện đi. Nhưng Sakina đã quá thất vọng. Cô nói, cô cũng là tay sai của Karim. Sakina lập tức quát, im miệng, ra ngoài đi. Đừng động vào sân nhà và cây cối của tôi. Tôi chẳng có gì để nói cả. Ra ngoài. Kode cố giải thích rằng dù cô đã nói với Karim bao nhiêu lần, hắn vẫn không chịu hiểu. Cô nói mình đến vì muốn giúp Sakina, vì các con của Sakina. Nhưng lúc này, Sakina đã không còn lòng tin. Cô nói, Kode, tôi không tin cô. Cô còn đem mọi điều tôi nói với cô kể lại cho Karim. Cô và Karim thông đồng với nhau. Cả hai cút khỏi nhà tôi đi. Tôi không còn liên quan gì đến các người. Karim, cút ra ngoài. Karim vẫn cố đe dọa. Nếu cô muốn có con và mảnh đất, cô phải sống cùng tôi. Nếu cô không đồng ý, thì cứ chờ đi. Nhưng Sakina không còn sợ. Cô đáp trả, im miệng, tôi sẽ chăm sóc các con theo cách của tôi. Anh phải giao quyền nuôi con cho tôi, rồi đừng đến làm phiền mẹ con tôi nữa. Tôi sẽ tự chăm sóc các con. Tôi không để chúng cho anh. Tôi cũng sẽ phá căn nhà này. Tôi sẽ kiện anh.
Những lời ấy vang lên trong khoảng sân như một lời tuyên bố. Trước khi rời đi, Karim vẫn quay lại mắng Sakina là ngu ngốc. Hắn còn nói cô sẽ phải hối hận vì những gì mình đã làm. Nhưng Sakina chỉ đứng đó, nhìn hắn rời khỏi sân. Karim và Code cuối cùng cũng lặng lẽ rời đi. Cánh cổng khép lại. Khoảng sân trở về với sự im lặng nặng nề. Từ giây phút ấy, Sakina hiểu rằng con đường phía trước sẽ còn rất khó. Nhưng dù phải kiện tiếp, phải xây lại từ đầu, hay phải tự mình chống chọi với tất cả, cô vẫn sẽ làm. Bởi cô không chỉ đang giữ một mảnh đất, cô đang giữ lại quyền được sống tự do, quyền được làm mẹ, và quyền được bảo vệ các con khỏi bàn tay của một người đàn ông chỉ biết dùng tổn thương để kiểm soát người khác. Sau khi Karim và Code rời đi, khoảng sân nhà Sakina lại trở về với vẻ yên tĩnh quen thuộc. Nhưng trong lòng Sakina thì không hề yên. Những lời nói của Karim vẫn còn vang lại đâu đó. Những điều kiện vô lý, sự áp đặt, cách hắn muốn dùng đất đai và con cái để ép cô phải cúi đầu. Tất cả khiến Sakina vừa tức giận, vừa ấm ức. Cô nói với nhiếp ảnh gia, Code không còn bất kỳ quan hệ gì với Karim. Vậy mà cô ấy lại đi cùng Karim đến đây. Nếu Karim đến, tôi có thể tự nói chuyện với anh ta. Hoàn toàn không cần Code đứng ra làm trung gian. Có lẽ điều khiến Sakina đau không chỉ là sự xuất hiện của Karim, mà là cảm giác bị phản bội bởi người mà cô từng nghĩ có thể hiểu mình. Code cũng từng là một người phụ nữ chịu nhiều tổn thương vì Karim. Vậy mà hôm nay, cô lại đi cùng hắn đến trước cửa nhà Sakina. Điều đó khiến Sakina không thể không nghi ngờ. Cô nói tiếp, tôi rất yêu các con của mình. Nhưng tôi muốn có quyền nuôi con mãi mãi và muốn Karim đừng bao giờ đến quấy rầy tôi nữa. Vì vậy, Code và Karim đã thông đồng với nhau. Mục đích của họ là lừa tôi. Trong giọng nói của Sakina có sự thất vọng rất rõ. Cô không muốn ai dùng tình mẫu tử để gây áp lực với mình. Cô yêu các con, nhưng tình yêu ấy không có nghĩa là cô phải quay lại sống dưới sự kiểm soát của Karim. Cô muốn nuôi các con bằng chính đôi tay của mình. Và hơn hết, cô muốn Karim rời khỏi cuộc sống của mẹ con cô mãi mãi. Một lúc sau, Sakina lại nói về căn nhà, về mảnh đất, về điều mà cô đang sợ nhất. Cô nói, nếu tôi xây nhà, Karim sẽ đến xây ngay bên cạnh, rồi tìm thủ đoạn để phá tôi nữa. Tôi không thể chấp nhận chuyện này. Nếu anh ta đã bán đất rồi, anh ta không có quyền gì phá nhà của tôi. Đó là nỗi lo rất thật. Bởi Sakina hiểu Karim không dễ buông tha cho cô. Nếu cô xây nhà trên mảnh đất bên cạnh, hắn có thể lại đến gây chuyện. Có thể tiếp tục dùng giấy tờ, ranh giới, đất đai để khiến cuộc sống của cô rối ren hơn. Cô nói tiếp, mục đích của Karim là muốn sống cùng tôi. Nhưng tôi sẽ không bao giờ chấp nhận. Karim có thể tự do làm bất cứ điều gì anh ta muốn, đi bất cứ nơi nào anh ta muốn. Vậy chăm sóc con cái cũng là trách nhiệm của anh ta. Sakina đã nhìn rõ điều Karim muốn. Hắn không thật sự muốn chăm các con, cũng không thật sự muốn xây dựng lại gia đình bằng sự tử tế. Sakina nói trong nghẹn ngào, mục đích của Karim là biến tôi thành người hầu, bắt tôi chăm sóc con cái, trong khi anh ta chẳng hề có trách nhiệm với chúng. Sakina có thể chịu khổ vì con, có thể làm việc từ sáng đến tối, nhưng cô không thể để Karim lợi dụng tình thương của một người mẹ để trói buộc cuộc đời mình thêm lần nữa. Rồi Sakina nhắc đến Code. Giọng cô trở nên lạnh hơn. Code cũng luôn nghĩ tôi khờ khạo. Từ giờ tôi không còn tin cô ấy nữa. Có lẽ trong lòng Sakina, sự tin tưởng ấy đã bị phá vỡ. Một khi đã nghi ngờ Code đứng cùng phía với Karim, cô không còn muốn chia sẻ thêm bất cứ điều gì. Bởi trong hoàn cảnh của mình, Sakina không thể tiếp tục đặt niềm tin sai chỗ. Chỉ một lời nói bị đưa đến tai Karim cũng có thể khiến cô gặp thêm rắc rối. Sau đó, Sakina cố gắng gạt nỗi bực bội sang một bên để dọn bữa trưa. Cuộc sống vẫn phải tiếp tục. Vẫn phải giữ cho căn nhà có một bữa cơm. Trong lúc ăn trưa, nhiếp ảnh gia vẫn nhẹ nhàng khuyên cô. Anh nói rằng Sakina nên tránh xa tất cả những gì liên quan đến Karim. Tự mình quyết định, tự mình giữ lấy con đường của mình, có lẽ mới là điều tốt nhất. Sakina lắng nghe. Có lẽ cô cũng hiểu điều đó. Nhưng với một người mẹ đang vướng vào chuyện con cái, đất đai, nhà cửa và quyền nuôi con, mọi thứ không bao giờ đơn giản. Muốn tránh xa Karim, cô phải có một căn nhà riêng. Muốn có nhà riêng, cô lại phải giải quyết chuyện đất. Muốn nuôi các con, cô phải có nơi ở ổn định.
Ăn xong, Sakina bước ra chuồng gà để lấy trứng. Đàn gà vẫn ríu rít quanh chân cô như mọi ngày. Cô nhặt vài quả trứng nhỏ, rồi nói, quả trứng này nhỏ quá. Karim cứ luôn muốn phá hoại nhà cửa hoặc khu vườn của tôi. Tất cả đều là thứ Sakina cố gắng gìn giữ để mẹ con cô có thể sống qua ngày. Sau khi xong việc ngoài chuồng gà, Sakina quay vào nhà dọn dẹp. Cô lấy máy hút bụi ra để làm sạch thảm. Ở nơi khí hậu bán sa mạc này, cát bụi luôn có mặt ở khắp nơi. Chỉ cần mở cửa một lúc, bụi đã có thể bay vào nhà. Thảm trải dưới sàn, nơi Hakan thường chơi và bò, rất dễ bị bám cát. Vì vậy, Sakina phải lau dọn thường xuyên. Cô hút bụi thật kỹ, từ góc nhà đến những chỗ gần cửa. Rồi sau đó đem máy hút bụi ra ngoài rửa sạch, vệ sinh lại bằng nước. Những việc ấy lặp đi lặp lại gần như mỗi ngày. Nhưng Sakina chưa bao giờ xem nhẹ. Bởi với cô, giữ căn nhà sạch sẽ cũng là một cách bảo vệ gia đình. Bảo vệ căn nhà khỏi bụi bẩn, côn trùng và những nguy hiểm có thể bò vào từ sân vườn. Một lúc sau, nhiếp ảnh gia nói với Sakina rằng hôm nay anh phải kết thúc quay sớm. Sakina hỏi, anh muốn đi à? Anh có việc bận à? Nhiếp ảnh gia nói rằng đúng vậy. Một người thân của anh vừa qua đời nên anh phải rời đi. Nghe vậy, Sakina lập tức lặng lại. Sau tất cả những căng thẳng trong ngày, cô vẫn không quên dành sự chia sẻ cho người đã luôn ở bên giúp mình. Cô gửi lời chia buồn đến gia đình nhiếp ảnh gia, rồi chân thành cảm ơn anh. Bởi trong những ngày khó khăn nhất, anh đã không chỉ là người cầm máy quay, anh còn là người lắng nghe. Sakina nói lời cảm ơn bằng tất cả sự chân thành. Cuộc sống của cô vẫn còn khó khăn. Karim vẫn chưa buông tha. Căn nhà mới vẫn chưa được xây. Quyền nuôi con vẫn là một cuộc chiến dài. Nhưng giữa những bộn bề ấy, Sakina vẫn biết mình không hoàn toàn đơn độc. Vẫn có người âm thầm giúp đỡ khi cô cần. Vẫn có người cho cô những lời khuyên thật lòng. Và chính những sự giúp đỡ nhỏ bé nhưng bền bỉ ấy đã tiếp thêm cho Sakina sức mạnh để tiếp tục đứng dậy. Một ngày nữa lại trôi qua. Bởi dù Karim có gây thêm bao nhiêu rắc rối, dù Code có khiến cô mất lòng tin, dù phía trước còn nhiều điều chưa rõ ràng, Sakina vẫn sẽ tiếp tục sống, tiếp tục cố gắng và tiếp tục giữ lấy mái ấm của mình bằng tất cả sự kiên cường của một người mẹ.